Ngoan đi, về mẹ mua cho 2 con cúp bê. Nói thiệt hả mẹ? Mẹ của con chưa từng biết nói dối đâu, chỉ biết nói láo thôi. Lúc này heo cha và heo mẹ của Peppa đã lên xe qua lên xe đi tiệc, để lại Peppa và chót cho ông bà ngoại chăm giữ. Nhìn xem kìa, heo ông và heo bà đã ăn bánh pizza vì kim chi đỏ ao thơm phức ý ha. Nhìn chiếc bánh này nhớ hồi xưa lúc tôi ăn cắp tiền mẹ đi mua bánh, hai đứa mình ăn ở ngoài vỉa hè, không có nhớ không vậy ông ơi? Nhớ chứ sao không bà, lúc đó tôi ăn hết 3 cái luôn. Giống ngon gì mà thơm dữ vậy?